Tết Nguyên đán là một truyền thống lâu đời của chúng ta và cũng là dịp để mọi người quây quần bên nhau, bỏ lại phía sau cuộc sống bận bịu, hối hả. Vậy nhưng liệu có phải ai trong chúng ta cũng đã biết rõ về Tết và những hoạt động ngày Tết? Hãy cùng chúng tôi sống lại không khí của Tết xưa qua clip bắt chước các cụ ăn Tết. Hai ba tháng Chạp là lễ cúng ông Công, ông Táo. Vào ngày này, các ông Táo về chầu Ngọc Hoàng để thông báo những việc ở hạ giới. Bàn thờ Táo Quân được đặt bên cạnh bàn thờ chính thờ tổ tiên, có đặt 2 mũ táo ông, 1 mũ táo bà và 3 chiếc áo. Và cũng không thể thiếu được một chậu nước đựng cá chép sống sẽ được phóng sinh sau khi cúng để ông Táo dùng làm phương tiện về chầu trời. Không khí Tết dần xuất hiện khi nhà nhà, người người nhộn nhịp hối hả với bao công việc. Nào đụng lợn, gói bánh chưng, bánh dày, nào làm giò, làm mứt. Mọi người cười nói rôm rả, đám trẻ con bắn nhắng chạy quanh, tranh nhau xí phần đuôi lợn với bong bóng lợn. Người xưa tin rằng cây nêu được dựng lên có thể xua đuổi ma quỷ và những linh hồn hung ác. Những cây nêu cao vút với một vòng tròn mắc nhằng nhịt những con vật bằng giấy xanh, những chiếc khánh nhỏ kêu vui tai trong dịp Tết đã trở thành một hình ảnh đẹp trong lòng những người con đất Việt. Ngày 28 tháng Chạp hàng năm là ngày các gia đình đi tảo mộ để tỏ lòng biết ơn đến người thân đã khuất và mời họ về ăn Tết cùng với gia đình. Bữa cơm cuối năm luôn là thời điểm tề tựu cả gia đình. Dù có ở xa đến đâu, những thành viên trong nhà vẫn cố gắng để trở về ăn bữa cơm cuối năm cùng với người thân. Người xưa tin rằng mỗi năm có một vị thần hành khiển coi việc nhân gian, mỗi vị có tên và vương hiệu riêng, có tất cả 12 vị hành khiển ứng với 12 giáp. Do đó, hàng năm, vào đêm 30 Tết, người ta làm lễ trừ tịch để tiễn vị thần năm cũ, đón vị thần năm mới. Đúng 12 giờ đêm là giờ Tý, mọi nhà đón mừng năm mới, thắp đèn hương cùng ông bà, ông vải, người thân đã khuất. Ngoài sân cũng có bàn thờ cúng trời đất với hương hoa, xôi trắng cùng con gà mỏ cắm đóa hoa hồng. Mọi người đi dạo giữa thiên nhiên, cảnh vật đất trời để tận hưởng không khí xuân tươi mát gọi là đi xuất hành. Lại ngắt lấy một cành lá mang về gọi là hái lộc xuân. Gia chủ cũng đã hẹn sẵn một người bạn của gia đình đến để xông đất. Qua giao thừa là sang năm mới với nhiều hoạt động thú vị. Mồng 1 là Tết Cha, đây là ngày con cháu quy tụ đông đủ chúc thọ ông bà, cha mẹ, làm lễ 2 lạy, 1 vái. Ông bà, cha mẹ dăn bảo con cháu vào mừng tuổi. Sau đấy, nhà nào nhà ấy lo làm lễ cúng gia tiên, rồi làm lễ tế tổ. Các bậc hào trưởng, hương lý gia đình làm lễ tế thần. Mồng 2 là Tết Mẹ, là ngày đi lễ tổ bên ngoại và đi chúc Tết những chỗ ân tình, những nhà bạn thân. Đây cũng là ngày mà các chàng trai sắp lấy vợ phải đi xêu Tết nhà thông gia tương lai. Ngày mùng 3 là Tết Thầy, học trò dù đã lớn tuổi hay chức trọng quyền cao cũng đến bái niên thầy học và lễ gia tiên. Thường mùng 4 hoặc mùng 5 Tết sẽ là ngày hóa vàng. Đến mùng 7, các nhà sẽ hạ cây nêu đã được dựng từ trước Tết. Người xưa khi đi lễ Tết, vào nhà phải nhanh nhẩu nói đến lễ tổ, nói chúc mừng năm mới. Phải vào lễ trước bàn thờ gia tiên, 4 lạy 3 vái, rồi mới ngồi nói chuyện, uống nước, ăn trầu. Những nhà nho ngày xưa đều coi việc khai bút là vô cùng hệ trọng và phải chọn ngày tốt để khai bút. Thường các cụ sẽ viết lên giấy hoa tiên, dán lên chỗ ngồi dòng chữ Xuân Vương Chính Nguyệt Sơ, Nhật Khai Bút Đại Cát, hoặc là một bài thơ. Các quan từ chi huyện trở lên đều có ấn. Cuối năm trước Tết có lệ định ngày hạp ấn, tức bỏ ấn vào trong hộp đậy kín. Sang năm mới sẽ chọn ngày tốt để khai ấn, thường phải hết sức sớm, để phòng tránh ngày xấu, hoặc nếu có việc gấp, giấy tờ cần phải đóng ấn. Nói đến ngày Tết thì không thể thiếu những trò chơi đầy thú vị. Mọi người trong làng luôn háo hức tập trung ở sân đình để tham gia vào các trò chơi truyền thống như tam cúc, đầu hồ, đấu vật.
đá cầu. Có thể nói, mỗi dịp Tết là một dịp để nhà nhà vui vầy bên nhau. Ngày Tết, cho dù được tổ chức ở đâu, cũng là một dịp để giữ gìn những truyền thống quý báu của dân tộc và đưa người người tới gần nhau hơn. Năm mới sắp đến, bạn đã chuẩn bị Tết đến đâu rồi? Hãy chia sẻ với chúng mình trải nghiệm ngày Tết của bạn nhé!